Xin chào anh em. Hôm nọ thì mình lướt trên Banggood thấy cái máy cắt này, mài cầm tay dùng pin tiện quá, lấy một con về dùng. Giới thiệu anh em luôn. Con này là Phanter 48V. Đây, pin của nó đây em ạ. 8800 mAh. Đấy. À, cái này mà đi đâu mà leo nóc nhà hay là cắt cái gì trên cao không cần dây điện thì tiện anh em ạ. Đây mấy cái phụ kiện đi kèm của nó này, cái bảo vệ lưỡi này, cái để tay chúng ta cầm ở đây. Nó hay một cái nữa là mình vừa test thử nhá, lắp được tất cả cái pin của máy Makita vừa luôn. Wow. Đây ví dụ như pin của con Makita bản vít này. Đấy. Chỗ này là nó đo pin của nó này. Cái pin của nó ta lắp vào thì nó không chuẩn. Cái pin lên theo máy này thì chuẩn này. Đấy, đây vẫn đủ này, 3 vạch. Nhưng mà cái pin của mình lắp vào, pin ngoài lắp vào báo có mỗi vạch thôi. Đây, sạc pin của nó. Đây nha, mình thử pin của con Makita này. À, pin con này lại chuẩn này. Tiện phết đấy chứ nhỉ. Giá của nó là mình mua là hơn 90 đô nha. Nó tầm về Việt Nam mình là hơn 2 triệu một tí. Nhưng mà cũng tiện đấy. Thay được tất cả các pin của Makita này thì tha hồ. Đây, bây giờ mình sẽ đi cắt thử xem nhá, xem cái lực khỏe của nó không. Cắt nào, mài góc nào, đánh rỉ các kiểu.